đây anh cho cắt một miếng nữa, anh cần một miếng phát đây, cắt phát cái kia anh không biết được. Anh muốn nhìn đường thẳng thôi, đường thẳng thôi. Không nhìn đường cong. Không có miếng là 12 mm nhỉ. Cái đơn hàng của anh là 36 20 mm ấy. 20 đến 30 mm. Không có miếng nào nhỉ? Tất cả này dày lắm. Đang thế chỗ anh kìa. Không có miếng là bé bé.